Em Huyền xin chào cả nhà mình đã đến với kênh YouTube của em Huyền ha. Cả nhà mình xem video thì cho em xin một lượt like với một lượt đăng ký kênh để em có thêm động lực ra thêm những video tiếp theo gửi đến cho quý ông bà cô chú mình cùng xem nha. Hôm nay á, thì em Huyền sẽ lên cái mẫu máy hàng Microbe 315A này nha cả nhà. Đó, cái mẫu máy này thì cả nhà mình có thể biết là nó cực kỳ là dễ hàng luôn. Đó. Và máy thì mấy anh mình làm công trình, làm nhà cửa hoặc là làm nhà tiền chế các thứ á, thì cứ tham khảo nha, đảm bảo là mình sẽ ưng ý với con máy này nha cả nhà. Cái máy này thì mình chuyên hàng những cái đồ mỏng các thứ thì rất là ok. Cái cuộn em hiện tặng cho cả nhà mình á, thì sẽ hàng được cả vật liệu inox luôn đó. Rồi chọn bộ cái số quà tặng ở đây thì em sẽ gửi tặng cho cả nhà mình hết luôn nha. Đó. Đi cùng với máy á, thì nhà hãng bỏ cho mình một cái bút trà sỉ nè, rồi một cái mo mặt nạ hàng cầm tay nè cả nhà. Đó, đầy đủ bộ dây súng kim hàng kẹp mát là đầy đủ rồi ha. Em hiện tặng cho cả nhà mình một cái kính hàng hoặc là cái mặt nạ, tùy ý mấy anh mấy chú mình chọn cái nào mình gửi cái đó. Đó, cái này thì nó có cái lớp kính điện tử á, tự động sạc bằng năng lượng mặt trời, nên khi mà mình đeo vô mình nhìn á, nó tự động chớp tối á, nên là mình không có sợ bị đau mắt đâu nha cả nhà. Đó, bảo vệ đôi mắt cho mình. Và khi mình hàng á, mình mở mắt ra mình nhìn mối hàng bình thường không có sợ đau mắt thì cái mối hàng của mình nó cũng mang tính thẩm mỹ hơn nữa nè. Rồi em hiện tặng lên tới hai cái cuộn hàng luôn nha. Cuộn này thì mình hàng được sắc dày sắc mỏng, hàng được inox, rồi 2 chụp khí với 5 cái bét hàng về cho mấy anh chú mình thay thế nè, rồi một đôi bao tay nè, một hũ sắp hàng để khi mà cái đầu súng hàng mít mình hàng nó nóng lên mình chấm trực tiếp vô đây, giúp cho cái mối hàng của mình nó ra được mượt mà trơn tru hơn ha. Rồi em Huyền sẽ tặng luôn cái máy mài Kobe tay dài này nha cả nhà. Đó, cái máy này nó cực kỳ là nặng tay luôn, mấy anh mấy chú mình làm nghề cũng vô tư luôn nha. Đó, điều chỉnh 6 tốc độ ở đằng sau nè. Đó, công tắc bóp cò ở dưới đuôi này nha. Cái máy này thì sẽ có đầy đủ tay cầm, chụp lưỡi các thứ, và em Huyền tặng thêm tới 5 cái lưỡi cắt cho cả nhà mình về sử dụng và thay thế nữa nha cả nhà. Đó, chọn bộ này thì em Huyền sale còn 2.390.000 thôi. Mấy anh mấy chú mình á mà nhà đã có cái máy mài rồi, mình không muốn lấy máy mài á thì mình trừ tiền ra luôn ha. Đó, thì chọn bộ máy hàng còn 1.890.000 thôi. Giá trên thì đã bao gồm phí ship rồi. Em Huyền hỗ trợ bao ship toàn quốc cho cả nhà mình luôn. Ở đâu em Huyền cũng miễn phí ship. Mình chỉ thanh toán đúng tiền máy thôi nha cả nhà. Và bảo hành thì em sẽ bảo hành lên tới 3 năm. Trong quá trình mình sử dụng máy về lâu về dài, sau này máy có vấn đề gì cứ cho em xin đúng cái số điện thoại ban đầu mà mấy anh mấy chú mình đặt hàng bên em Huyền á, thì em Huyền sẽ tra ra địa chỉ của mình rồi tạo một cái đơn ngược cho shipper ghé vô nhà mình lấy máy về cho bên em Huyền kiểm tra sửa chữa ha. Bên em thì có đội ngũ kỹ thuật nên là sẽ trực tiếp bảo hành bảo trì máy cho cả nhà mình luôn, nên là cái thời gian mà em Huyền bảo hành máy cũng rất là nhanh luôn nha cả nhà. Rồi em Huyền sẽ giới thiệu chi tiết về cái con máy hàng này cho cả nhà mình cùng xem nha. Đó, máy thì được đựng trong cái thùng màu Kobe nè. Nó khi mà mấy anh mình mà muốn nguyên đan nguyên kiện thì em Huyền cũng gửi nguyên đan nguyên kiện về cho mình tự test máy, nhưng mà em Huyền sẽ ưu tiên á là test máy trước rồi mới gửi nha. Tại vì á em sợ là kiểu như hàng đồ điện tử thì mình đâu có biết trước được đâu, nên là cứ để em Huyền test máy trước, cắt cái đai này ra test máy trước đi. Máy ok rồi em Huyền gửi cho cả nhà mình test lại một lần nữa, máy xài ok thì mình mới thanh toán tiền ha. Đây, mặt trước của máy thì thiết kế 2 nấm chỉnh với 3 cọc cắm riêng biệt nè. Nấm ở bên tay trái này của em sẽ là cái nấm, ở bên tay phải này của em Huyền nó sẽ là nấm điều chỉnh độ ngấu, còn cái nấm bên tay trái này sẽ là cái nấm điều chỉnh dòng hàng ha. Ở đây thì sẽ trang bị một nút Fast Way Feeding này, là cái nút tua dây nhanh khi mà mình hàng mít, và kế bên nó sẽ là cái nút menu để điều chỉnh cái chế độ hàng. Ở đây mình sẽ hàng được chế độ hàng mít nè, và chế độ hàng que MMA, hỗ trợ tính năng hàng Lightix ở đây nữa ha cả nhà. Máy thì sẽ có một cái tem chống hàng giả của nhà hãng Kobe nè, thiết kế cái tay cầm liền khối ha. Ở bên tay trái của em Huyền đây sẽ là một cái khay để đựng cái cuộn hàng mít. Khi mà mình hàng mít á, thì gắn cái cuộn này vô đây nha cả nhà. Cái cuộn này không cần dùng bình khí đâu nha cả nhà ơi. Đó, em thì sẽ ưu tiên lắp sẵn trước một cuộn để về tới nơi mấy anh mấy chú mình thử máy á, mình chỉ việc cắm cái dây súng hàng mít vô là mình thử máy cho nó nhanh nha. Đằng sau này máy thiết kế một sợi dây nguồn nè, rồi một cái nút on off này, một cái quạt gió lớn và một cái ốc tiếp mắt chống giật nha cả nhà. Bên tay phải của Huyền nhà hãng sẽ là một cái khe mang cá thoát nhiệt, để khi mà mình hàng con máy này liên tục á thì khí nóng nó thoát ra, giúp cho con máy của mình nó bền bỉ hơn ạ. Rồi em Huyền xin báo giá lại một lần nữa. Chọn bộ này thì với giá là 2.390.000. Nhà anh chú nào mình đã có cái máy mài, mình không muốn lấy máy mài nữa thì mình sẽ trừ tiền ra, hoặc là đổi qua nhiều cái cuộn hàng hơn để về mình sử dụng ha. Đó, còn nếu mà mình không muốn lấy máy mài, không muốn đổi qua cái cuộn hàng á, thì mình trừ tiền ra thì chọn bộ máy hàng này á, sẽ còn là 1.890.000 nha cả nhà.
Số điện thoại với địa chỉ em Huyền có để trên góc màn hình nè. Mấy anh mấy chú mình còn quan tâm á thì cứ alo trực tiếp tới số điện thoại của em Huyền hoặc là kết nối Zalo với em nha. Bây giờ em sẽ đem cái con máy này ra ngoài kia test chi tiết cho cả nhà mình cùng xem và hướng dẫn cho mấy anh mình cái cách lắp cuộn dây vô máy. Còn mấy anh mấy chú mà ở gần địa chỉ của em ở số 426 đường Tô Ngọc Vân, phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh á, mình cứ ghé trực tiếp cửa hàng của em Huyền đi, mình lấy máy ra mình test trực tiếp luôn đó. Cảm thấy ok nghĩ thì ủng hộ cho em Huyền ha cả nhà. Rồi em đã đem cái con máy ra bàn test rồi ha. Bây giờ em sẽ hướng dẫn cho cả nhà mình cái cách lắp cuộn dây trước nha. Đó, mình mở cái khay này lên, mình vặn cái ốc này ra, mình tháo ra như thế nào tí nữa mình lắp vô y chang như vậy dùm em nha. Đó, ở đây thì em Huyền cũng chuẩn bị sẵn cuộn dây nè. Cả nhà mình cắt bỏ đi cái đầu cong này cho em nha. Đó, gạt cái cò đó xuống, đẩy cái trục đó lên. Rồi mình luồn dây đi qua cái lò xo thứ nhất, cho dây đi qua cái bánh răng rồi đi qua cái lò xo thứ hai nha cả nhà. Đó, cho dây ra tầm khoảng nhiêu đó thôi ha. Rồi mình gạt cái đó xuống, mình đẩy cái trục lên cho em. Mình lắp cái cuộn vô đây. Rồi mình lắp cái ốc này lại nha. Đó. Đừng có siết chặt quá nha cả nhà, không là dây sẽ không có ra được. Rồi bây giờ cái nút đó là nút menu. Bây giờ mình đang ở chỗ mic 1.0. Mình chuyển đến cái chế độ mic 1.0 cho em Huyền ha. Rồi đầu tiên là cái dây súng hàng mic nè cả nhà. Đó, em Huyền sẽ luồn nó qua cái đó nha. Rồi lắp vô. Gắn luôn cái dây tín hiệu vô nha. Đó, trước cái cặp cắm này nó có cái ký hiệu hàng mic nè cả nhà. Nó có cái súng hàng mic đó. Rồi. Đó, vậy là dây nó chạy rồi ha cả nhà. Mình ấn vô cái nút fast way fielding này nè, cho dây nó tua ra nhanh ha. Đó. Rồi mình tháo cái chụp khí ra, tháo cái bếp hàng ra cho em. Đó, rồi giờ mình ấn đợi dây nó ra tầm khoảng 5 phân. Đó, dây nó ra tầm 5 phân mình gắn cái bét vô. Rồi gắn luôn cái chụp khí này vô nha cả nhà. Rồi tiếp theo thì sẽ đến cái kẹp mát ha. Đó, nó có ký hiệu rồi, mình cứ gắn theo cái ký hiệu là được nha cả nhà. Cái bàn em đang test là cái bàn sắt luôn nha. Rồi gắn cái dây súng hàng que nè. Đó, vậy là xong ha. Mấy anh mấy chú mình cứ lắp từ từ thì sẽ lắp quen cái cuộn dây nha. Lần đầu thì mình lắp nó cũng sẽ có thể là hơi khó nè. Rồi ở đây thì em có chuẩn bị những cái vật liệu để test cho cả nhà mình. Đầu tiên là inox nè. Rồi sắt hợp mỏng với lại sắt dày ha. Rồi đầu tiên thì em sẽ test trên cái sắt hợp mỏng này nha cả nhà. Hàng mít là mình để ở cái chế độ mít 1.0 nha cả nhà. Đó, mát rất là nhạy nha. Đưa vô là đã ăn mát rồi nè cả nhà. Mình chấm bon hai đầu để cố định cái mối hàng mình hàng nó sẽ dễ hơn ha. Đó, cứ bóp cò súng là dây nó ra thôi nha cả nhà. Cả nhà mình bóp mặt tay lên chứ đừng có nhát tay là nó sẽ khó hàng á. Kéo vô tư nha, sắt rất là mỏng luôn á cả nhà. Và mình cùng kiểm tra cái túi hàng này với em nha.
Đó, mối hàng rất là sáng, rất là đẹp nha cả nhà, không có bị đóng lại lớp xỉ tí nào hết. Rồi bây giờ em sẽ chuyển qua là cái inox nha. Đó, inox cực kỳ là mỏng luôn. Độ ngấu với lại dòng hàng mình vẫn để như cũ cho em ha. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ hàng chấm bon vô, cố định lại cái mối hàng nha cả nhà. Đó, cả nhà có thể thấy mát nó cực kỳ là nhạy luôn, đưa vô là mát nó ăn liền luôn nha cả nhà, không có bị dính gì hết. Nhà mấy anh mấy chú mình mà có đồ mỏng thì mình ưu tiên mua những cái máy hàng mít này nè, về hàng đồ mỏng rất là ngon luôn. Đó, mỏng nhưng mà mình vẫn kéo được ha. Đây mình hàng quá là nhanh luôn, mình kiểm tra cái mối hàng với em Huyền ha. Mối hàng cực kỳ chắc chắn luôn á cả nhà. Rồi bây giờ em Huyền sẽ test trên cái xách giày này nha. Thì độ ngấu mình sẽ tăng lên. Đó, ở giữa dòng hàng thì mình tăng lên khoảng 140. Mình cũng chấm bon hai đầu trước thôi cả nhà. Đó, cực kỳ là ngấu luôn. Mình coi cái mối hàng này cả nhà. Đó, mối hàng không hề là bị đóng cái lớp xỉ đâu nha. Nó rất là trắng sáng luôn. Đó, mối hàng cực kỳ là sáng luôn cả nhà. Rồi bây giờ thì em Huyền sẽ chuyển qua cái chế độ hàng que. Ở đây em đã chuẩn bị sẵn hai cái que hàng là que 2 ly 5 và que 3 ly 2 ha. Đó, bây giờ mình sẽ chuyển qua cái chế độ hàng que nha cả nhà. Đó, mình ấn cái nút này, chuyển về chế độ MMA là chế độ hàng que ha. Rồi, độ ngấu thì mình dặn lên hết cỡ cho em. Cái dòng hàng mình để tầm 140 ha cả nhà. Ở cái hàng vật liệu mỏng này á, thì mình hàng chấm bon thôi ha. Đó, ăn rất là nhạy luôn đó, không có bị dính que đâu ha cả nhà. Mấy anh mấy chú mình mà chưa có quen hàng que thì về mình phải tập hàng que nha, chứ mới đầu thì nó cũng rất là dễ bị dính que á. Nên là mình tập hàng quen quen tay cái là nó không có bị dính nữa. Đó, còn như là em đây thì em quen rồi nên là sẽ không có bị dính tay, nó không có bị dính que nha cả nhà. Đó, mối hàng rất là đẹp ha, ngấu vô cùng luôn. Không hề bị đóng lại cái lớp xỉ, gõ cái là nó ra hết nha cả nhà. Đó, cả nhà cùng kiểm tra cái mối hàng nha. Mối hàng vảy cá cực kỳ là đẹp nè, rất là trắng sáng luôn. Rồi tiếp theo em sẽ dùng cái que 3 ly 2 này để test trên cái sắt dày này ha. Cái dòng hàng thì mình chỉnh lên hết mức cho em Huyền luôn. Hàng ở trên cái sắt dày này thì mình kéo vô tư luôn ha cả nhà.
rất là ok luôn ha. Cực kỳ là ngấu luôn nè cả nhà ơi. Đó, mối hàng rất là trắng sáng luôn đó cả nhà. Rồi video test máy đến đây cũng đã kết thúc. Cảm ơn cả nhà mình đã theo dõi ha. Mấy anh mấy chú mình cần mua máy thì cứ alo số điện thoại em Huyền để trên góc màn hình nha.